Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Một món bánh vô cùng thơm ngon và mới lạ được làm từ khoai tây. Với lớp vỏ bên ngoài giòn giòn, bên trong thì vô cùng mềm dẻo. Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn tuần này. Đây là khoai tây, một nguyên liệu không thể thiếu trong công thức này. Khoai sau khi gọt vỏ rửa thật sạch, Hana cân được là nửa ký. Mình sẽ đem cắt khoai và đem đi hấp. Khi cắt khoai, cô bác, anh chị và các bạn thử cắt giống như cách mình cắt mướp nấu canh, sẽ giúp cho những miếng khoai dễ dàng tách rời nhau, không bị dính chùm lại. Sau khi cắt xong, cho khoai lên bếp hấp ở lửa vừa 20 phút. Hoặc cho tới khi khoai chín mềm thì mình tắt bếp. Cho khoai ra ngoài tô, mình sẽ dùng nĩa tán mịn lúc khoai đang còn nóng. Cô bác, anh chị và các bạn, mình chỉ lấy khoai, đừng có lấy phần nước, kẻo một chút phần bột bánh của mình sẽ bị nhão. Nêm vào 1/4 muỗng cà phê muối, 1 muỗng canh đường cát và 10 g mỡ heo. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích mỡ, mình dùng dầu hoặc là dùng bơ cũng được. Nhưng mỡ thì Hana thấy bánh giòn và thơm hơn. Đặc biệt một điều, cô bác, anh chị và các bạn mình dùng nĩa hoặc là dùng muỗng hoặc là dùng vá để tán khoai. Tuyệt đối mình đừng dùng máy để đánh, vì khi đánh xong phần khoai này rất là nhão. Hana thử rồi, nhão quá mình cho bột nhiều, bánh không ngon. Sau khi tán mịn khoai xong thì rây vào 53 g bột nếp và 13 g tinh bột bắp. Sau đó trộn đều cho hỗn hợp bột và khoai thật là hòa quyện. Bột nếp giúp cho bánh mềm dẻo, tinh bột bắp giúp cho bánh khi chiên không bị nứt mặt. Bột sau khi trộn xong mình có thể vo viên và đem đi chiên, nhưng mà không ngon, phần bột sẽ lợn cợn, không được mịn mướt. Mình sẽ cho bột này vào máy và đem đi đánh khoảng vài chục giây. Mỗi lần cô bác, anh chị và các bạn chỉ cho một ít, mình đừng cho nhiều quá. Và đây là thành phẩm bột của Hana. Sau khi đánh thêm vài chục giây nữa, phần bột rất là dẻo mịn. Dùng tay nhào sơ bột và túm tròn bột lại cho bột thành một khối. Thoa một ít dầu ăn vào tay. Nếu cô bác, anh chị và các bạn mình bắt bánh theo kiểu thông thường, phần mặt bánh sẽ không được mịn mướt, khi chiên có thể bị nứt mặt. Cách làm vô cùng đơn giản, chỉ cần túm khối bột lại, sau đó mình đẩy bột lên giống như cách mình làm bò viên. Phần bột thì vô cùng dẻo mịn. Cô bác, anh chị và các bạn có thể vỗ nhẹ vào, bột giống như bị tưng lên. Vì bột rất là dễ dính, nên cô bác, anh chị và các bạn đừng đặt trực tiếp vào dĩa hoặc vào khay. Mình nên lót một miếng ni lông lên để chống dính cho bột. Mình cứ tiếp tục túm bột lại, ấn bột lên, vo tròn, ấn hơi dẹp. Làm như vậy cho tới khi hết phần bột còn lại.
Bánh này mình không cần phải chiên ngập dầu. Lượng dầu cho vào chảo sao cho ngập khoảng 1/2 cái bánh. Dầu sôi lăn tăn là mình cho bánh vào. Mình sẽ chiên bánh ở lửa vừa cho tới khi vàng một mặt, mình mới trở tiếp mặt thứ hai. Và cũng nhớ để ý đừng cho các miếng bánh dính lại với nhau. Chỉ cần cô bác, anh chị và các bạn để ý những gì Hana chia sẻ, dễ dàng thành công với món bánh này. Bánh này tuy dễ nhưng mà khó. Nếu mà cô bác, anh chị và các bạn thay đổi lượng bột của Hana cho vào thì bánh sẽ bị khô, không ngon. Nếu mà mình làm không khéo, phần bánh này dễ bị xi, nứt mặt, không được đẹp. Bánh này rất là mềm dẻo. Vì vậy, khi chiên xong, mình để cho ráo dầu. Cô bác, anh chị và các bạn đừng chồng nhiều bánh lên với nhau. Khi để bánh ráo dầu, mình nhớ đặt xen kẽ. Đây là thành phẩm bánh của Hana sau khi làm xong. Vỏ bánh bên ngoài vàng giòn và hơi phồng nhẹ. Phần bên trong thì rất là mềm dẻo. Bánh này sau khi chiên xong, ăn nóng rất là ngon. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn có thêm một món ăn ngon cho gia đình của mình. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn.